Jason Voorhees vs Michael Myers, ai sẽ thắng? Admin Nghiêm Chỉnh rất vui khi được gặp các fan hâm mộ của Bạn Có Biết. Chủ đề ngày hôm nay sẽ hơi khác với mọi khi, cũng là về battle nhưng là giữa người với người. Chính xác hơn là giữa hai quái nhân trong phim kinh dị Jason vs Michael. Đầu tiên chúng ta hãy tìm hiểu về họ trước nhé. Jason là nhân vật chính trong loạt phim kinh dị thứ 6 ngày 13. Tổng cộng 12 phim về Jason đã được sản xuất. Jason thuở nhỏ là một cậu bé có ngoại hình dị dạng và bị thiểu năng trí tuệ. Từ việc trả thù cho mẹ, cậu ta đã dần trở thành một trong những tên sát nhân khét tiếng nhất trong lịch sử. Michael Myers là nhân vật chính trong loạt phim kinh dị Halloween. Tổng cộng 9 phim về Michael đã được sản xuất. Hồi nhỏ Michael là một cậu bé có tiền sử bệnh tâm thần. Năm lên 6 cậu đã dùng dao giết chết chị ruột của mình. Sau đó Michael bị gửi vào bệnh viện tâm thần. 15 năm sau Michael trốn trại và quay về nhà với ý định giết luôn đứa em gái của mình. Anh ta giết bất cứ ai gặp mặt hoặc có ý định cản trở. Từ đây Michael bắt đầu trở thành một tên giết người hàng loạt cực kỳ đáng sợ. Vậy nếu Jason phải chiến đấu với Michael, hai tên quái nhân tàn ác đều đeo mặt nạ, không mở miệng nói gì bao giờ, đều có siêu sức mạnh, ai sẽ là người chiến thắng? Đó là câu hỏi mà các fan của phim kinh dị đã đặt ra trong vài thập kỷ qua. Trước đây một bộ phim về trận chiến giữa Freddy Krueger và Jason đã được làm vào năm 2003, với chiến thắng cuối cùng thuộc về Jason. Giờ anh ta sẽ phải đối đầu với một đối thủ nặng ký hơn là Michael. Chúng ta hãy phân tích đặc điểm của mỗi bên và dự đoán kết quả trận đấu nhé. Đầu tiên là về sức mạnh, Jason là một trong những quái nhân phim kinh dị khỏe nhất mọi thời đại. Anh ta có thể bóp vỡ sọ cho đến khi nạn nhân bị lồi cả mắt ra, móc tim nạn nhân, vặn gãy cổ 360 độ, có thể dùng tay không đánh bay đầu nạn nhân. Michael cũng là một trong những quái nhân khỏe nhất trong phim kinh dị. Không một người bình thường nào có thể hạ được anh ta. Sức mạnh được thể hiện qua việc nâng xe ô tô, đâm ngón cái xuyên qua sọ nạn nhân, dùng súng đâm xuyên qua người. Ngoài ra Michael còn có thể ép đầu một nạn nhân xuyên qua các thanh hàng rào bằng sắt. Nói tóm lại hai người này đều rất khỏe. Tuy nhiên có lẽ Jason khỏe hơn so với Michael dựa vào những gì cả hai thể hiện trên phim. Về tốc độ Michael cực kỳ nhanh. Trong nhiều phim về Michael ta có thể thấy anh ta ra đòn triệt hạ rất nhanh. Nạn nhân của Michael thường thấy bóng dáng anh ta bên ngoài cửa sổ, rồi sau đó biến mất ngay trước mắt của họ. Tốc độ của Jason có phần khác biệt so với Michael. Anh ta nhanh hơn qua từng giai đoạn của bộ phim. Tốc độ của Jason sẽ tiếp tục tăng cho đến khi anh ta chết. Như vậy về tốc độ Jason sẽ nhanh hơn so với Michael. Cả Michael và Jason đều được biết đến có khả năng miễn nhiễm với đa số chấn thương. Đầu tiên là Jason, bạn có thể đốt, bắn đạn, treo cổ, đâm anh ta hoặc ném cả chất thải độc hại vào mặt Jason. Nhưng rồi anh ta cũng sẽ tìm được cách để quay lại gặp bạn. Jason đã chết ở phần 4 của loạt phim thứ 6 ngày 13, sau đó hồi sinh ở phần 6 nhờ bị sét đánh. Kể từ đây Jason trở nên gần như bất tử, giống như zombie không thể chết và chỉ bị giam cầm ở dưới nước trong các phần 6, 7 và 8. Jason đã bị nổ tan xác trong phần phim Jason X. Tuy nhiên không chắc rằng anh ta đã chết thật chưa, vì chỉ cần còn một quả tim thì Jason cũng có thể nhập vào người khác và sống tiếp. Còn trong phần Jason Goes to Hell, The Final Friday, bạn chỉ có thể giết được Jason nếu như bạn là người thân trong gia đình của anh ta. Giống như Jason, Michael cũng có khả năng chịu những chấn thương rất nặng mà người bình thường không thể sống sót được. Ví dụ như treo cổ, bắn đạn, đâm dao, thiêu sống.
Điểm khác biệt so với Jason là Michael chưa bao giờ chết trong bất cứ bộ phim nào. Từ đây có thể cho rằng khả năng chịu đựng của Michael là tốt hơn so với Jason, vì Jason đã từng chết trong phần 4. Có một lời nguyền nói rằng Michael sẽ không thể chết nếu như còn một người thân trong gia đình của anh ta còn sống. Như vậy hầu như Michael không có bất cứ điểm yếu nào. Vậy ta thấy cả Jason và Michael dường như là không thể tiêu diệt, vì muốn giết được họ thì trước tiên phải giải được lời nguyền đã. Phải là người thân của Jason mới giết được anh ta, và muốn giết được Michael thì phải giết hết người thân của anh ta trước. Điểm yếu của Jason là anh ta hay bị rối trí kiểu bệnh tâm thần. Trong phim Jason có thể hiểu nhầm nạn nhân hoặc kẻ thù của mình là mẹ của anh ta. Lúc này những người đó có thể làm bất cứ điều gì với Jason. Freddy Krueger đã từng giả làm mẹ của Jason và sai Jason đi giết người cho hắn. Tiếp theo về trí tuệ, Jason có vẻ là người thông minh trong những bộ phim đầu tiên, nhưng ở một cách khác biệt so với Michael. Jason đặt những cái bẫy và biết tính toán đúng thời điểm để tấn công. Mặc dù vậy, nhìn chung trong đa số các phiên bản Jason thì anh ta bị thiểu năng. Jason trở thành một con người hung bạo chứ không phải một người biết suy nghĩ. Ngược lại thì Michael có trí thông minh rất cao, luôn nghĩ trước 3 bước trước khi định làm gì và sẽ hành động theo kế hoạch. Đấy là lý do Michael không bao giờ phải đối mặt với các tình huống xấu như của Jason. Về vũ khí, Jason sử dụng vũ khí rất thành thạo. Đó có thể là bất cứ thứ gì anh ta thấy, ví dụ như cưa sắt, xẻng đào tuyết, túi ngủ, rìu, cái bẫy gấu. Tuy nhiên vũ khí chính của Jason đó là một chiếc dao rựa, và anh ta sẽ sử dụng nó trong trận đấu với Michael. Michael cũng có thể sử dụng vũ khí linh hoạt, ví dụ như rìu, súng ngắn và thậm chí là chính bàn tay của mình làm vũ khí chiến đấu. Còn vũ khí chính của anh ta là một con dao làm bếp. Như vậy thì Jason với một con dao rựa dài sẽ có lợi thế hơn hẳn so với Michael. Tổng kết lại, lợi thế của Jason là khỏe hơn, nhanh nhẹn hơn, có vũ khí tốt hơn. Còn ưu thế của Michael là thông minh hơn, có khả năng chịu đựng tốt hơn, không có điểm yếu nào. Bí mật để phá hủy lời nguyền của cả hai đều rất ít người biết, nên có thể xem như họ là bất tử. Nếu Jason không biết được bí mật của Michael và Michael cũng không biết được bí mật của Jason, vậy thì xem như cả hai đều bất tử, và dù trận chiến có diễn ra như thế nào, kéo dài thế nào thì cũng không có ai thắng hoặc thua, vậy là hòa. Do thử giả sử cả hai đều hóa giải được lời nguyền của nhau. Diễn biến trận đấu có thể như thế này: Jason với thế mạnh về vũ khí và sức mạnh sẽ gây rất nhiều vết thương nặng cho Michael. Tuy nhiên Michael không phải là đối thủ dễ xơi, anh ta cũng khỏe gần bằng Jason. Tất nhiên Michael sẽ không chỉ đứng yên để chịu trận của Jason. Lúc này thì vấn đề trí tuệ của cả hai sẽ bắt đầu lên tiếng. Qua từng bộ phim ta thấy Jason chết vì sự thiếu suy nghĩ khi hành động của mình, trong khi đó Michael thì ngược lại hoàn toàn. Anh ta rất khôn ngoan, biết tính toán và hành động theo kế hoạch, nên tránh được các tình huống xấu. Michael Myers luôn tìm ra cách để chiến thắng mọi tình huống gặp phải, và trong trận đấu với Jason Voorhees, nhiều khả năng cũng sẽ như thế. Có thể là sau khi đánh nhau một thời gian, Michael sẽ nghĩ ra cách để hạ gục được Jason và giành chiến thắng. Tóm lại, dù Michael không bất tử đi nữa thì anh ta vẫn có khả năng thắng được Jason. Theo mình, tỷ lệ chiến thắng của Jason lúc này sẽ là 50% và của Michael cũng là 50%. Còn các bạn thì sao? Hãy comment tên quái nhân sẽ thắng và giải thích tại sao nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.